each other. Chúng ta sẽ đút nhau ăn. Agape breakfast, okay? Mình sẽ ăn sáng cùng nhau, đút cho nhau ăn vào buổi sáng. We drinking, don't let the people drink themselves. Somebody have to feed them. Và khi mà ăn á, đừng có để cho họ tự ăn. Hãy tới, có một số người nào đó tới giống như mình ta thấy ta ngại á, thì mình hãy tới mình đút cho người ta luôn, mình đút cho người ta uống, đút cho người ta ăn luôn, cho nó lẹ. They want to drink their vitamins, somebody have to feed them their vitamin. Và nếu như mà họ uống vitamin á, muốn uống vitamin á thì mình tới mình đưa cho họ uống luôn, mình đút cho họ uống luôn. Okay, you guys have to control all of the process really good. Thì các anh chị là phải kiểm soát toàn bộ cái quy trình rất là tốt. We cannot do that with so many people. Chúng ta không thể làm được điều đó với rất nhiều người. And if we cannot do it with 30, for sure, we cannot do it with 300 when we come back. Và nếu như chúng ta làm được điều đó với 30 người thì chắc chắn chúng ta sẽ làm được điều đó với 300 người nếu mà chúng ta quay lại đây, thầy quay lại đây. Okay, so this is your practice. Đây là cái bài tập cho các anh chị. Okay. So step 1. Bước thứ nhất, check in with everybody. Kiểm tra từng người. You will have a team of 2 or 3 people each. Và mỗi người ở đây có một cái team tầm khoảng 3-4 người, 2-3 người gì đó. Make sure you know where the people are. Hãy chắc chắn rằng là mình biết là họ đang ở đâu. If we do this properly, in other words, personal development, if we do it properly, if we do it the right way, tài sản. Nếu mà chúng ta làm những cái điều này đúng đắn, people will hit their wall. Thì những cái người ở đó thì sẽ đấm vô tường. They will set big goals. Và họ sẽ đặt ra được những mục tiêu lớn. They will start to dream. Và họ sẽ bắt đầu có những ước mơ. And suddenly they think, this is scary. Và đột nhiên họ sẽ cảm thấy sợ. I'm going to change my job. Tôi sẽ bắt đầu phải thay đổi công việc của mình. I'm going to commit my life. Tôi sẽ bắt đầu cam kết với cuộc đời của mình sao? I'm going to make a decision without my husband. Tôi sẽ ra quyết định nhưng mà không cần chồng tôi sao? Oh my God. Trời đất ơi. And when they do that, suddenly all of their fear comes up. Và khi mà họ làm những cái bản ước mơ đó thì tự nhiên cái nỗi sợ của họ lớn lên. And when they have fear, và khi mà họ có nỗi sợ, they go against the wall. Và họ sẽ đối diện với lại cái bức tường. Some people will go to sleep. Một số người sẽ đi ngủ. Some people will get sick. Một số người sẽ bị bệnh luôn. Some people will run away. Một số người sẽ bỏ chạy. Some people will get like numb. Là Numb like nóng quá, bị nóng. Numb like, you know, they get like just they don't feeling, no feeling. Bị đơ. Một số người sẽ bị đơ. Yeah. Some people will like start eating like crazy. Một số người bắt đầu ăn như điên vậy đó. Sợ quá họ ăn cái đỡ sợ. That's me. Đó là thầy á. Okay. Some people smoking like crazy. Một số người đi ra ngoài hút hết gói thuốc một lần luôn. Okay. And we need to know. Chúng ta cần phải biết. Because maybe I won't see it. Bởi vì nếu như mà thầy không nhìn thấy điều đó. Because they're in their bed. Bởi vì họ nằm ở trong giường rồi. And they went to sleep. Và họ đi ngủ. But I need you to tell me. Thì cần các anh chị nói với thầy. I need you to be my eyes. Cần các anh chị trở thành đôi mắt của thầy. Hey, somebody got a big headache right now. Thầy ơi, bây giờ em có một cái người á, là đang đau đầu nè. Okay, maybe I might want to talk to them. Thì có thể là thầy sẽ tới nói chuyện với cái người đó. Okay, go to your Blue Diamond team lead or your leader first. Go to your leader first. Sẽ nói chuyện với những người lãnh đạo trước. But if they cannot handle the situation, và họ sẽ không thể kiểm soát được tình hình. Maybe I would want to do it. Có thể là những người team lead Blue Diamond ở đây không kiểm soát được tình hình, nhưng mà thầy có thể. Okay, you understand? Anh chị hiểu chưa? Don't just like, oh, somebody got a headache, and don't tell me. Và đừng có kiểu giống như là có ai đó đang đau đầu, có ai đang đó khó chịu, có ai đó đang trốn mà không nói gì cho với thầy hết. I need to know. Và thầy cần biết những điều đó.
It's a good thing. Và điều đó là những cái điều tốt. Okay? Dạ. When people get like against the wall, Và khi mà mọi người á, những cái anh chị ở trong đó học á, mà đối diện với bức tường á, that means they're starting to think big. là có nghĩa là khi đó họ bắt đầu nghĩ lớn ra. That means they're starting to commit. Khi đó họ bắt đầu cam kết. Because if you don't commit to something really big, Và bởi vì nếu như mà anh chị không cam kết cho những cái điều gì nó lớn hơn, you're not scared. thì các anh chị sẽ không sợ. Yeah. Yes. Once you say, by June I'm going to be team elite 4-star platinum. Oh my God! What